Chào các bạn, cảm ơn các bạn đã đến với kênh Tú Vân Cooking. Hôm nay Tú Vân Cooking vào bếp làm bánh mì bí đỏ. Trái bí đỏ mình rửa thật sạch phần vỏ bên ngoài rồi để ráo nước. Mình chẻ đôi theo chiều dọc. Rồi mình đặt úp 2 miếng bí lên khay nướng màu đen có lót giấy chống dính, phần vỏ hướng lên trên. Mình quét lên phần vỏ bí một lớp dầu ô liu. Mình sẽ nướng bí để cho thịt bí thơm ngọt và chắc dẻ. Khi đã quét xong, mình đưa khay bí vào lò đã được làm nóng trước đó ở nhiệt độ 180 độ C. Mình nướng trong 25 phút 2 lửa. Sau đó mình trở miếng bí để phần thịt bí hướng lên trên. Lúc này cả phần vỏ và phần thịt bí đều còn cứng. Mình quét một lớp dầu ô liu lên phần thịt bí rồi đưa trở vào lò nướng trong 15 phút cũng với nhiệt độ 180 độ C 2 lửa. Lúc này thịt bí gần như đã chín mềm, mình dùng cây nĩa xăm mạnh lên phần thịt bí. Mình cho khay bí trở vào lò nướng, tiếp tục nướng bí thêm khoảng 15 đến 20 phút nữa, cũng với nhiệt độ 180 độ C, cho bí chín mềm, xém vàng. Bí lúc này đã chín và rất thơm, càng nướng xém vàng thì bí sẽ càng thơm. Mình dùng cây nĩa cạo lấy phần thịt bí. Còn chỗ ruột bí này sẽ nhuộm đậm màu cho bột rất đẹp, nên mình chỉ khều bỏ hột rồi lấy hết phần ruột. Mình cân lấy số lượng cần dùng đầy kính rồi để vào ngăn mát cho thật lạnh trước khi nhồi với bột. Phần bí còn dư thì mình để vào hộp đậy kín nắp rồi để vào ngăn mát tủ lạnh, có thể bảo quản được 2 ngày. Mình rây mịn bột mì. Thêm đường. Thêm men. Thêm muối. Bật máy ở tốc độ thấp nhất, mình cho từ từ phần bí đã để thật lạnh vào, trộn thật đều. Mình cho từ từ sữa tươi không đường cũng đã để thật lạnh vào, trộn thật đều. Kế tiếp mình cho trứng gà cũng đã để thật lạnh vào, trộn thật đều. Mình trộn bột trong khoảng 5 phút cho các nguyên liệu thật hòa quyện, rồi dừng lại. Mình vét sạch thành âu, đậy kín mặt bột, để bột nghỉ 20 phút trong ngăn mát tủ lạnh. Sau thời gian nghỉ, mình bắt đầu nhồi bột với tốc độ thấp nhất,
Lúc này mình quan sát mặt bột, nếu thấy bột kéo sợi như thế này là được rồi đấy các bạn. Mình cho từ từ bơ đã để lạnh mềm vào, nhồi đều. Khi bơ gần tan hết thì mình tăng dần lên tốc độ trung bình thấp. Lúc này nếu nhiệt độ phòng khoảng 26 độ C đủ giữ lạnh cho bột thì mình tăng dần lên tốc độ trung bình cao, rồi tăng lên mức cao nhất. Mình nhồi cho đến khi bột róc khỏi thành âu, kéo được màng mỏng. Thời gian nhồi bột khá lâu, khoảng 30 phút. Còn nếu nhiệt phòng lớn hơn 28 độ C thì sau khi nhồi khoảng 10 phút, mình dừng lại, vét sạch thành âu, đậy kín mặt bột, rồi cho bột nghỉ 30 phút trong ngăn mát tủ lạnh để bột lạnh sâu. Sau đó mình bắt đầu nhồi bột, cũng bắt đầu từ mức độ thấp nhất, rồi tăng dần lên tốc độ trung bình thấp, đến trung bình cao, rồi đến mức cao nhất. Mình nhồi cho đến khi bột róc khỏi thành âu, kéo được màng mỏng. Thời gian nhồi bột lúc này khoảng 30 phút. Bột nhồi đạt phải mịn dẻo, bóng mướt, sờ mát lạnh, không bị nóng. Và quan trọng là bột phải kéo được màng mỏng. Bột rất dính tay nên trong suốt quá trình thao tác cũng như tạo hình, mình dùng một lượng bột áo dựa đủ rắc lên mặt bàn, xoa hai tay và xoa lên mặt bột để chống dính. Mình đổ bột ra bàn, bê tròn thành khối, để bột vào âu, đậy kín mặt bột rồi ủ cho đến khi bột nở gấp đôi. Bột nở đạt khi vết lọt không đàn hồi. Mình đắm xẹp các bọt khí lớn. Sau thời gian ủ, bột rất dai và có nhiều rễ tre mịn như tơ. Mình chia bột thành 12 phần bằng nhau. Mình vê sơ từng phần bột. Bột sẽ nở khá nhanh nên mình để bột vào khay, đậy mặt bột bằng một cái khăn mỏng ẩm, rồi mình để bột vào ngăn mát để bột chậm nở. Mình cho bột nghỉ 15 phút. Sau đó vẫn để âu bột trong ngăn mát, mình lấy từng viên bột ra ngoài để tạo hình. Mình cán dài viên bột, cán từ từ để ép hết không khí ra bên ngoài. Cán xẹp các bọt khí ở rìa bột. Khi cán bột, mình dùng một lượng bột áo vừa đủ xoa lên mặt bột để sau khi cán, bột không bị dính lên mặt bàn. Mình cuốn hai mép bột lại với nhau.
Cán nhẹ để ép hết không khí ra bên ngoài. Mình cuộn chặt bột, vừa cuộn vừa ép không khí ra ngoài. Dán kín mép bột. Lăn tròn viên bột. Rồi để bột vào khuôn giấy. Đặc biệt là bột sẽ nở rất nhanh, nên phần bột được tạo hình trước sẽ nở sớm hơn phần bột được tạo hình sau. Vì vậy sau khi tạo hình được khoảng 2-3 khuôn thì mình sẽ cho các khuôn bột vào khay, đậy kín mặt bột, rồi mình để vào ngăn mát. Làm như vậy là để cho bột chậm nở trong khi mình tạo hình các viên bột còn lại. Sau khi tạo hình xong, mình đậy kín mặt bột rồi để cả khay bột vào ngăn mát. Mình ủ cho các phần bột nở đều nhau rồi mới đem ra ngoài ủ tiếp ở nhiệt độ phòng cho đến khi bột nở khoảng 90% thì bắt đầu làm nóng lò. Cũng có thể ủ bột trong ngăn mát qua đêm khoảng 15 đến 18 tiếng. Mình xăm vài lỗ trên màng bọc nhằm để thoát khí, tránh đọng nước trên mặt bột khi ủ trong ngăn mát. Đây là bột mình đã ủ qua đêm trong ngăn mát. Bột vẫn chưa nở đạt nên bây giờ mình tiếp tục ủ ở nhiệt độ phòng cho đến khi bột nở đạt. Trong quá trình ủ có thể sẽ có những viên bột có bề mặt phồng to do bóng khí bên trong đẩy lên trên. Lúc này mình dùng cây tăm chọc nhẹ mặt bột để thoát khí. Làm như vậy các viên bột sẽ nở đồng đều khi nướng. Khi bột đã nở đạt thì mình làm nóng lò 20 phút, nhiệt độ 190 độ C, 2 lửa. Mình pha lòng trắng trứng gà với sữa tươi không đường để quét lên mặt bánh. Sau khi đã quét mặt bánh, mình rắc hạt rồi phun sương ướt đẫm mặt bánh. Mình đặt khay bánh ở giữa lò. Lúc đầu mình nướng bánh 25 phút, nhiệt độ 190 độ C, 2 lửa. Bánh vàng mặt sớm, mình lấy giấy nhôm che mặt bánh. Sau 25 phút mình tắt lửa trên, tiếp tục nướng bánh bằng lửa dưới với nhiệt độ 190 độ C, thêm khoảng 5 phút nữa để làm vàng đáy bánh. Bánh chín mình mở hé cửa lò vài giây để hạ nhiệt rồi đem khay bánh ra ngoài. Khi bánh còn nóng mình tháo bánh khỏi khuôn. Lúc này cốt bánh rất mềm nên mình đặt bánh nằm ngang chờ cho bánh nguội rồi mới xoay bánh thẳng đứng. Bánh khi được nướng vàng nâu sẽ dậy thơm mùi bí. Bánh rất nhẹ mềm nên khi ăn sẽ mềm tan trong miệng, và khi được nướng vàng nâu như thế này thì sẽ rất thơm.
Bánh ăn ngon nhất là khi vừa mới ra lò và hãy ăn hết trong ngày. Cảm ơn các bạn đã xem. Thân mời các bạn hãy nhấn nút thích, chia sẻ và đăng ký theo dõi kênh Tú Chân Cooking. Đồng thời hãy nhấn nút chuông kế bên để nhận được thông báo khi có video mới các bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Thân chào.